Quang Dũng gây sốt khi chụp ảnh cùng tình cũ Thành Thảo và vợ cũ Jenny Phương Phạm. Trên trang cá nhân, ca sĩ Thành Thảo đăng tải loạt hình ảnh khi cô cùng ông xã đến tham dự live sầu của ca sĩ Dương Triệu Vũ. Ngoài nữ ca sĩ, sự kiện còn có sự góp mặt của Đàm Vĩnh Hưng, Như Quỳnh, Xuân Lan, Quang Dũng. Sau sự kiện, mọi người cùng nhau ăn uống, ghi lại những khoảnh khắc vui vẻ. Trong đó, bức ảnh thành thảo chụp cùng Quang Dũng và Jenny Phở Phạm nhanh chóng nhận được sự quan tâm. Được biết, Quang Dũng từng là tình cũ của giọng ca búp bê con trai. Đồng thời, anh cùng là chồng cũ của Hoa hậu Jenny Phở Phạm, nên khoảnh khắc cả bà hội ngộ khiến cộng đồng mạng không khỏi thích thú. Khi nhìn thấy bức ảnh này, nhiều người dành lời khen ngợi cho sự văn bình của bà nghệ sĩ khi vẫn giữ mối quan hệ bạn bè thân thiết. Một tài khoản bình luận, chụp cùng người yêu cũ và vợ cũ thật là một bức hình hiếm. Người xem khác chia sẻ, ôi trời, bức ảnh này xứng đáng đi vào lịch sử sâu bích. Một cư dân mạng cho rằng, bức ảnh này thể hiện lối sống văn minh, ngưỡng mộ cả ba anh chị. Hội này xứng đáng văn minh nhất xấu bích rồi, một khán giả ý kiến. Có thể thấy, sau khi đường ai nấy đi, Quang Dũng vẫn giữ được mối quan hệ văn minh với người cũ, điển hình là Thành Thảo, cả hai vẫn là bạn bè thân thiết. Thậm chí, nam ca sĩ cảm thấy hạnh phúc khi giọng ca búp bê con trai giờ đây có cuộc sống viên mãn về ông xã Việt Kiều. Giữa Thảo và Dũng bây giờ là tình bạn tri kỷ. Nhiều khi tôi nghĩ rất khó có cặp nào mà sau bao nhiêu năm sóng gió vẫn ngồi lại đây kết hợp cùng nhau trong sầu diễn đánh dấu mốc quan trọng. Tôi thấy vui và hạnh phúc vì điều này, anh từng chia sẻ. Với Jennifer Phạm, nam ca sĩ cũng giữ mối quan hệ văn minh sau khi ly hôn đặc biệt tại lai sầu của Dương Triệu Vũ khi đứng cạnh vợ cũ, nam ca sĩ còn hài hước nói, sau bao nhiêu năm mà hai đứa chồng vẫn xứng đôi nhỉ, khiến mọi người thích thú. Trước đó, Quan Dũng cũng từng chia sẻ tại một chương trình truyền hình rằng, con người không phải ai cũng có tất cả, tôi có sự may mắn, có hạnh phúc, có nụ cười và cũng có sự chia lì mất mát, khi hết duyên nên dành sự tử tế cho nhau. No no